Chị ơi cho em thêm ly trà đá với. Em ơi, tại sao em lại ngồi cà phê? Cho bé hỏi anh là ai á? Lương của em bao nhiêu đấy? Ô mày bị hâm à? Lương tao á, thấp lắm. Tao muốn giữ nó cho riêng tao. Có được không? Em có biết là rất nhiều bạn trẻ ngày nay lương thì 3 cọc 3 đồng mà cứ suốt ngày ngồi cà phê. Như thế là vô bổ. Em có biết hay không? Thằng này hâm mẹ. Gặp phải thằng hâm lạ luôn. Cậu ơi, thứ nhất nhá, cái cốc nước này tớ mua bằng tiền của tớ. Mà tiền tớ kiếm ra tớ xài nào kể mẹ tớ. Và cái điều số 2 cậu nhá, tớ mới trải qua một ngày làm việc phải nói là mẹ như dưới cổng móc lên. Tớ vừa mới chửi nhau với sếp nên là tớ cảm thấy khát vô cùng. Và khát thì phải uống thôi, câu chuyện nó chỉ có vậy.